Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì cũng đã hơn gần một năm mình mới lại ngồi xuống và quay một cái video để chia sẻ kinh nghiệm của bản thân, những gì mà mình đã trải qua để mà mở một cái shop cà phê ở Úc. Thì shop của mình cũng đã vận hành được hơn một năm nay và shop đã đi vào hoạt động rất là ổn định. Đó là do tại sao mình mới muốn quay một cái video về những cái điều mà các bạn cần biết trước khi mở một cái quán cà phê ở Úc. So let's get started. Cho mình giới thiệu về bản thân một chút. Đó chính là mình qua Úc từ năm 2007 và mình đã bắt đầu làm việc ở McDonald's. Thì lúc đó mình là một cái team member bình thường thôi. Mình có phụ ở chiên chips nè, lấy order nè, làm burger nè, tính tiền vân vân. Rồi mình cũng có làm một vài retail job là ở Myer nè, Tarali hay là Kathmandu. Xong rồi mình làm cho Max Brenner là một cái chocolate bar, và mình được promote lên làm manager. Rồi mình có làm cho Chatham và mình cũng làm manager, và mình được họ train nhiều cái thứ khác ở cái lĩnh vực management, giống như là how to control labor cost nè, stock ordering, stock count, rồi rostering vân vân. Thì sau khoảng chừng 7 năm mà đi làm kể cả retail lẫn hospitality như vậy thì mình học hỏi ra được rất nhiều điều, và mình mới quyết định là tại sao mình không mở một cái gì đó riêng của bản thân và do bản thân mình làm chủ. Đó chính là lý do mà mình mới quyết định đi tới và mua cái quán cà phê của mình hiện giờ. Thì mình muốn nói với các bạn ở đây, cái quán cà phê của mình hiện giờ không phải là build from scratch, có nghĩa là không phải là mình tự đi kiếm một cái diện tích mặt bằng và thuê builders để xây cái shop lên, mà là mình mua lại một cái tiệm đã được xây dựng lên rồi, đã được establish rồi từ một người khác. Nên những cái kinh nghiệm mà mình chia sẻ dưới đây là kinh nghiệm riêng của bản thân mình, những điều mà các bạn cần biết trước khi mua một cái business ở Úc. Điều đầu tiên mà mình muốn nói tới đó chính là market research. Thì market research có nghĩa là tìm hiểu thị trường. Đối với mình thì mình đã tìm hiểu thị trường là tại sao mình lại mở quán cà phê và quán của mình sẽ phục vụ cho những ai. Thì tại vì ở Úc á, mọi người uống cà phê rất là nhiều, họ có thể uống từ 4 cho đến 5 lần một ngày, và cái đối tượng mà mình phục vụ, mình nhắm tới đó chính là các bạn nhân viên văn phòng. Họ có thể uống cà phê tất cả các mùa trong năm. Nên đối với mình nghĩ market research là một cái gì đó rất là quan trọng, cho dù bạn chỉ mở một cái business có nhỏ thôi. Điều thứ hai mà mình muốn nói tới đó chính là trước khi mở một cái cửa tiệm, một cái business bất kỳ, thì các bạn nên ngồi xuống và viết nên một cái chiến lược kinh doanh, hay còn được gọi là business plan. Thì đối với mình đó, khi mà mình ngồi xuống mình viết chi tiết về cái business plan của mình đó, thì mình sẽ có một cái tầm nhìn nó tốt hơn về cái tiệm của mình trong tương lai. Có nghĩa là mình sẽ bán cái sản phẩm gì, cái thị trường mình nhắm tới là ai và cái đối tượng phục vụ của mình là ai. Ngoài ra mình còn sẽ làm một cái gọi là sale predict, có nghĩa là dự đoán số tiền mà mình sẽ làm được trong thời gian tương lai. Nếu như mà trong trường hợp mình có 6 tháng vắng nè, rồi 6 tháng đông nè, liệu tiền sale nó có đủ để mà mình cover được tiền thuê mặt bằng, tiền nhân viên, tiền suppliers nè, và quan trọng nhất là nếu mà mình vay vốn từ ngân hàng á, thì mình có đủ tiền để trả lại tiền lãi suất cho ngân hàng hay không mà vẫn tạo ra được profit cho tiệm của mình. Nên mình cảm thấy là business plan, chiến lược kinh doanh rất là quan trọng đối với các bạn mà mới start up một cái business mới như mình. Thứ ba mà các bạn cực kỳ cần phải lưu ý và nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp tới cái tiệm kinh doanh của các bạn, đó chính là địa điểm, location. Như mình đã nói, đối tượng mà mình nhắm tới đó chính là các bạn nhân viên văn phòng. Các bạn này họ uống cà phê rất là nhiều, họ uống mỗi ngày, họ uống 4-5 lần một ngày, họ uống tất cả các mùa trong năm. Thì mình muốn cái tiệm cà phê của mình nó nằm gần ở trung tâm, nằm gần là các trạm xe bus nè, xe điện nè, để các bạn đó dễ di chuyển và
drop by cái shop của mình, và đồng thời phải nằm gần các building của chính phủ rồi tư nhân nè. Nên mình rất là may mắn, sau một năm mà tìm kiếm thì mình đã kiếm được cái tiệm cà phê của mình. Tuy bé thôi nhưng mà nó nằm gần tất cả các văn phòng tài chính, luật sư, kế toán, và điều này thì rất là có lợi đối với việc kinh doanh cà phê của mình. Cái điều thứ tư mà mình muốn nói tới đó chính là vốn đầu tư, hay còn gọi là budget của các bạn là bao nhiêu. Thì giống như tiền mà các bạn mua shop á, là một cái khoản tiền các bạn đã biết trước là mình sẽ bỏ ra bao nhiêu tiền để mua shop. Nhưng ngoài ra các bạn phải chuẩn bị một cái số tiền nữa gọi là tiền té nổ. Thì trong trường hợp của mình phải tới ngân hàng đặt cọc thêm 3 tháng tiền thuê mặt bằng để ngân hàng cấp cho mình một tờ giấy gọi là bank guarantee. Xong mình đưa cái tờ giấy này cho landlord giữ, và họ sẽ giữ trong suốt cái quá trình mà mình thuê mặt bằng từ 5 cho tới 10 năm. Và nếu mình không có khả năng chi trả tiền thuê mặt bằng, họ có quyền lấy luôn cái bank guarantee này của mình. Rồi còn có tiền luật sư nè. Luật sư là bắt buộc ha, là tại vì luật sư là người sẽ đứng ra bảo vệ bạn trong mọi trường hợp pháp lý. Rồi còn có tiền stocks nè, rồi tiền nhân viên nè, rồi tiền training, vân vân. Thì các bạn tìm hiểu thật kỹ là ngoài cái số tiền mua shop ban đầu, những cái tiền nào khác mà nó sẽ té nổ ra mà các bạn phải chuẩn bị. Điều thứ 5 mà mình muốn nói tới đó chính là các loại giấy tờ mà bạn cần phải chuẩn bị trước khi được mở tiệm. Thì thứ nhất là phải nhờ kế toán, accountant đăng ký company cho các bạn nè. Thì họ sẽ đăng ký qua một cái hệ thống của chính phủ gọi là ASIC. Sau đó bạn sẽ có company tên riêng của bạn và mã số thuế để company của bạn có thể đóng thuế cho chính phủ. Ngoài ra bạn chủ tiệm hoặc là bạn quản lý, bạn manager của tiệm á, phải có một cái tờ giấy gọi là Food Safety Manager, để cái bạn đó đã được đi qua một cái training về an toàn thực phẩm. Và bạn cũng phải in cái tờ giấy Food Safety Manager đó ra, dán ở trước cửa tiệm của bạn luôn. Và nếu như các bạn có quyết định là tiệm của mình sẽ bán rượu, bán các loại thức uống mà có alcohol, có nồng độ cồn á, thì các bạn cũng phải đăng ký một cái license riêng và cũng phải lại dán cái license này ngay trước cửa tiệm. Thì có 3 loại giấy tờ tất cả các bạn cần phải lưu ý ha. Thứ nhất là Business Registration, thứ nhì là Food Safety Manager, và nếu như các bạn có bán alcohol thì phải có license. Thứ 6 mà mình muốn nói đến trong cái video của mình mà mình đã trải qua luôn á, là việc có nên có luật sư hay không. Thì chắc chắn khi mà ở Úc, nếu như mà các bạn muốn mua một cái business nào đó bất kỳ, hoặc là các bạn muốn deal với lại landlord á, thì bắt buộc các bạn phải có luật sư. Tại vì luật sư sẽ là người đại diện các bạn về mặt pháp lý, sẽ bảo vệ quyền lợi của các bạn. Tất cả mọi hợp đồng, tất cả mọi giấy tờ đều sẽ phải được luật sư của các bạn đọc qua. Và nếu có một cái điều gì đó bất ổn trong giấy tờ hoặc hợp đồng thì họ sẽ liên lạc với bạn để coi bạn có đồng ý là họ sẽ đại diện bạn mà nói chuyện với bên kia để sửa lại cái điều khoản đó hay không. Thì lúc mà mình mới bắt đầu thì mình cảm thấy là tại sao tiền luật sư lại mắc như thế. Nhưng mà thật sự ra là vì nó rất là cần thiết để mà các bạn được bảo vệ quyền lợi tốt nhất á. Nên thành ra các bạn cũng phải chuẩn bị là chắc chắn mình phải có luật sư ha. Phải là equipment checklist. Thì các bạn cần phải lưu ý là khi các bạn mua tiệm, cái số tiền mà các bạn bỏ ra, các bạn sẽ mua được những gì. Thì mình đã từng trải qua một cái trường hợp, đó chính là khi mà mình đi mua tiệm á, họ ra một cái giá tiền và mình đồng ý, mình vui vẻ để trả cái số tiền đó rồi. Nhưng mà sau đó mình mới phát hiện là tất cả mọi thứ đồ trong shop của cái người đó là thuê, từ máy pha cà phê nè, bàn ghế nè, cây cho tới tủ lạnh trong shop đều là thuê. Nên thành ra mình mới cảm thấy là với cái số tiền mình bỏ ra như vậy mà mình chỉ mua được đồ thuê thì nó không có đáng. Nên thành ra khi mà các bạn có cái equipment checklist là để các bạn biết được là cái số tiền mình bỏ ra mình mua được những gì, nó bao gồm những cái gì trong cái sale của cái người chủ shop. Thì điều đó cũng rất là có lợi cho bạn. 8. Đó chính là bảo hiểm, insurance. Thì
ở Úc khi mà bạn mở một cái tiệm kinh doanh, có hai loại bảo hiểm bạn cần phải mua, đó chính là bảo hiểm cho cái tiệm của bạn. Trong trường hợp nếu mà tiệm của bạn bị cháy hoặc là bị trộm đột nhập á, thì bảo hiểm nó sẽ cover bạn up to một cái số tiền nào đó, là tùy thuộc vào bạn đăng ký là bạn muốn trả bảo hiểm bao nhiêu hàng tháng, thì nó sẽ cover up to cái số tiền, ví dụ như 100.000, 200.000. Ngoài ra cái bảo hiểm thứ hai đó chính là bảo hiểm cho nhân viên, cho bản thân của bạn, nó gọi là worker compensation, là trong trường hợp bạn hoặc nhân viên của bạn bị tai nạn ngay tại shop, phải nằm viện, phải uống thuốc, thì bảo hiểm này nó cũng sẽ cover cho các bạn luôn. Điều thứ 9 mà các bạn phải tự tìm hiểu đó chính là nguồn cung cấp sản phẩm, supplier cho tiệm của bạn. Thì như trong trường hợp của mình á, thì mình là tiệm cà phê mà, nên thành ra đi tìm cái nguồn cung cấp cà phê cho tiệm của mình thì rất là quan trọng. Mình kiếm được một cái loại hạt cà phê rất là tốt mà giá cả phải chăng, phù hợp với thị trường và mọi người biết đến nè, cũng rất là khó. Xong sau đó còn là cung cấp thịt nè, cung cấp rau quả tươi nè, rồi còn có cung cấp bánh mì, cung cấp bánh ngọt, vân vân. Thì đối với mình, khi mà mình ở bang Canberra thì mình đương nhiên sẽ muốn là xài các cái local brands, tại vì như vậy thì mình sẽ không phải tốn tiền shipping ví dụ. Thì cái điều này các bạn phải tự tìm hiểu ha. Điều thứ 10 mà mình muốn đề cập tới đó chính là staff, là nhân viên của các bạn. Thì như mình thì mình đã mua một cái tiệm đã có sẵn, nên thực ra ở đó cũng lúc đó cũng có 3 cho tới 4 nhân viên, thì họ đã biết việc nè, họ đã quen khách nè, thì mình không phải training họ. Nhưng mà sau khi mà mình vào á, thì mình cảm thấy là vì mình là chủ nên mình phải là người biết tất cả, nên mình cố gắng hết sức để học hết tất cả những gì mà mình có thể. Xong sau đó mình phải thuê thêm các bạn nhân viên khác nữa để dự bị trong trường hợp mà các bạn nhân viên kia có bị bệnh, hoặc là họ phải về nước thăm gia đình, vân vân. Điều cuối cùng mà mình muốn nói tới trong cái video của mình đó chính là kết nối quan hệ, hay là building relationship. Thì lúc mà mình mới mua tiệm của mình á, thì tiệm của mình cũng đã có một cái lượng khách quen nhất định rồi. Chỉ có điều là họ rất là quen mặt với chủ cũ và các bạn nhân viên cũ ở đó. Thì khi mà mình mới vào, làm sao mà mình có thể tạo dựng một cái mối quan hệ với họ, cho họ biết là mình cũng provide một cái service rất là tốt, để họ đi nói tốt về mình cho các bạn đồng nghiệp của họ, và các bạn đồng nghiệp của họ cũng sẽ tìm tới quán của mình, giống như là miệng truyền miệng, thì mình sẽ có nhiều khách hàng hơn. Ngoài ra thì cũng là tạo dựng mối quan hệ của mình với các bạn nhân viên. Mình muốn cho các bạn nhân viên một cái môi trường làm việc rất là tích cực, rất là vui vẻ, không có bị stress, và khi họ đi làm á, thì họ cũng sẽ làm việc cho bạn hết năng suất nè, và họ rất là nhiệt tình với bạn nè. Thì hiện giờ mình cũng rất là happy với cái team mà mình đã build được. Mà mình muốn khuyên các bạn trước khi mà mở một cái business đó, là các bạn phải dành thời gian tìm hiểu thật kỹ về thị trường, về sản phẩm, về những điều mà các bạn cần phải làm. Đừng có vội vàng vì mở tiệm mà đưa ra một cái quyết định sai, vì chạy một cái tiệm, mở một cái tiệm kinh doanh nó không dễ như mình tưởng. Nhưng mà đương nhiên là các bạn sẽ học được rất nhiều điều, các bạn sẽ cảm thấy rất vui khi mà tự mình làm ra được cái thành quả đó của riêng mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái video của mình ngày hôm nay. Nếu như mà các bạn có câu hỏi gì thì hãy comment down below, và mình sẽ làm thêm nhiều video nữa cái chủ đề này nếu như mà các bạn muốn.